cho chú xin thêm ít ớt đi. Sơn ăn chưa? Không đòi hả? Dạ chú. Ồ. Đang đòi hả? Em ơi. Đây. Cảm ơn con. Dạ, kính chào quý khán giả. Dạ, kính chào quý vị và khán giả. Hôm nay là sáng 30 Tết, ngày 9 tháng 2 năm 2021. Và chắc chắn là một cái ngày mà mình tin chắc rằng là lại là một cái ngày rất là đáng nhớ. Kỷ niệm buồn lại tiếp tục. Một cái ngày mà mang tới nhiều nỗi buồn hơn là niềm vui. Mặc dù là cái ngày cuối cùng của năm cũ, năm Canh Tý. Kính thưa quý bà con cô bác, thay mặt toàn thể anh chị em của công ty Điền Quân, công ty Coleman Food, xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị và các bạn. Một năm qua, một năm đầy biến động, đầy khó khăn, đầy thách thức. Cho chú một ly cà phê nữa đi con. Cho chú ly cà phê đá giống vậy nữa. Là chúng ta đã đi qua một cái năm 2020, một cái năm Canh Tý nó vô cùng khốc liệt. Đó. Mới cái hồi phục được khoảng mấy tháng cuối năm thôi. Được 3-4 tháng, mà mình nghĩ là chắc chỉ mới được 3-4 tháng. Tất cả mọi thứ mới hồi phục ngoi ngóp. Cái bà con thì hy vọng rằng có một cái Tết mà nó tương đối là... Mẹ đi hả? Rồi ok. Hy vọng có một cái Tết nó tương đối nó an lành một chút xíu niềm vui. Thế là những ngày giáp Tết, chứ còn vài ngày giáp Tết thì lại thông tin là dịch lại bùng lên trên rất nhiều địa phương trên cả nước, mà trong đó thành phố Hồ Chí Minh là vừa rồi mới ngày hôm qua là phát hiện gần 20 mấy ca. Và ngay lập tức trong chiều ngày hôm qua là chiều ngày 8 tháng 2 năm 2021 thì Ủy ban nhân dân thành phố cũng như là các cái chính quyền ở trên các cái địa phương trên toàn thành phố cũng đã ra thông báo khẩn là phải tạm dừng tất cả các hoạt động vui chơi giải trí không cần thiết. Trong đó có hoạt động karaoke, bar, vũ trường, spa, vân vân. Đó là những cái nơi mà nó có thể là những cái mầm mống dịch bệnh rất là nguy hiểm, nơi lây lan những cái dịch bệnh rất là nguy hiểm. Thưa bà con cô bác là qua là cả đội ngũ mình đang ngồi tại Coleman Kitchen. Chắc là quý vị các bạn cũng biết là Coleman Kitchen thì cũng mới vừa khai trương mềm cách đây được có chưa đầy 2 tuần. Nhận được sự ủng hộ yêu thương của quý khán giả gần xa. Bà con đến rất là đông, sáng trưa chiều tối. Đặc biệt là cái buổi chiều tối là bà con đến rất là đông luôn. Cuối năm đặt tiệc tất niên rất là đông luôn. Rồi, mời con. Để đây con. Dạ, và thậm chí là cho tới trưa hôm nay và chiều hôm nay mình vẫn còn đang Coleman vẫn còn khoảng 4 cái tiệc nữa. Mỗi một cái tiệc là khoảng 40 khách, 50 khách. Có một cái tiệc 20 mấy khách. Tổng cộng là hôm nay là 4 cái tiệc này thì mình nghĩ chắc là cái doanh thu của 4 tiệc này chắc cũng lên đến khoảng thấp nhất là cũng phải 50-60 triệu. Mà sáng nay là cũng phải lập tức gọi điện thông báo cho các cái nhóm khách đó rồi, và cũng thành thật xin lỗi các vị khách nói trên đã rất yêu thương ủng hộ cho Coleman.
Nhưng mà mình nghĩ là an toàn, trước mắt là an toàn là trên hết. Rồi anh em trong nhà bếp, riêng cái đội ngũ ở tại bên Coleman Kitchen để phục vụ một cái quán mà lớn như thế này, một cái cửa hàng, một cái cửa hàng cà phê bia mà lớn như thế này thì khoảng chừng 60-70 nhân viên. Kính thưa là quý bà con cô bác, là chúng ta cũng thấy là 60-70 nhân viên mà các bạn này đều xung phong đi làm Tết. Bởi vì đi làm Tết thì nhận được lương gấp 3 lần, gấp 4 lần. Sau đó các bạn về nghỉ Tết sau, một số bạn quyết định như vậy và rất là thấy mấy cái quán mới của Coleman mới mở nên là các bạn vui, các bạn cố gắng mà giúp đó, cùng nhau để mà cố gắng là nhặt nhạnh ngày Tết. Không biết các bạn là đùng cái hôm qua một cái tin là như anh em rụng rời hết. Sáng nay thì mình ngồi đây là mình cũng sẽ họp khẩn với lại ban quản lý của Coleman Kitchen để tính những cái giải pháp là ứng phó. Không phải là chỉ riêng mùa Tết không đâu, mà mình còn phải ứng phó cho cái cả một, có thể là chưa biết năm 2021 này nó diễn biến nó như thế nào nữa. Và nghe đâu là cái biến thể của Covid mới này nó phải thực sự là rất là phức tạp, nó lây lan rất là nhanh luôn. Rồi trước đó nữa chắc là quý vị các bạn cũng thấy là cái ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng vậy, đó như là phải tổ chức xét nghiệm cho cả hơn 1.000 nhân viên, phải không anh? Gần hơn 1.000 mấy trăm nhân viên ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và bản thân mình cũng vậy, cũng xin thưa với bà con cô bác là Tết này cũng tính cho mấy đứa nhỏ đi Nha Trang, đó, đi nghỉ dưỡng ở một cái resort rất là thơ mộng ở Nha Trang mấy ngày từ mùng 4 tới mùng 7, và sáng hôm nay cũng phải cancel luôn. Và bây giờ đi đâu cũng được, trong Tết này mà có đi đâu đi nữa thì cũng hạn chế là đi máy bay. Đó. Bản thân cá nhân mình cũng sợ. Tất cả chúng ta đều sợ hết, tại vì đi ra sân bay bây giờ ai cũng nghe nói cái từ mà bây giờ ra sân bay là rất nguy hiểm, khổ vậy. Và mình nghĩ rằng là bao nhiêu con người, bao nhiêu nhân viên ở sân bay tê liệt hết. Một số bạn nhắn tin cho Coleman bảo là buồn quá anh ơi, buồn quá. Một số bạn mà cũng có một kinh doanh cái ngành nhà hàng, hàng quán rồi quán nhậu đó, rồi một số bạn cũng nhắn cho mình, là một số đặc biệt là các bạn bên ngành du lịch với khách sạn nhắn nhiều lắm. Rồi một số anh em bên chỗ hàng không cũng nhắn buồn quá anh ơi, giờ tôi hết không biết tính làm sao. Tự làm thì hôm nay mình ngồi đây cũng lòng nặng trĩu. Mình cũng may vừa rồi mình mới vừa kết thúc được một cái tập của chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Nói chung là trong đầu ngổn ngang đâm mối hết. Và có một vài bạn khách hỏi anh ơi, bánh mì ông Màu kết thúc rồi, bộ phim kế tiếp anh quay làm sao, anh chuẩn bị quay chưa? Nó đang bắt đầu chuẩn bị quay, mới quay được có khoảng 10 tập thôi, thì lại bây giờ diễn ra dịch, không biết tình hình mai mốt sắp tới là sẽ quay như thế nào nữa. Sản xuất đình trệ, cho nên là thật sự mà cũng đây là một cái nỗi buồn chung, một cái mình nghĩ đó là một cái nỗi lo của toàn xã hội chứ không phải riêng như mình. Mình nghĩ những cái ngành ảnh hưởng nặng nề nhất của Covid lần này là chắc chắn là hàng không nè, hai đến là du lịch, khách sạn, nghỉ dưỡng. Thứ ba nữa tới các cái nhà hàng lớn, các quán nhậu. Quán nhậu thôi không nói, rồi cái đó không nói, nhưng mà mình nghĩ là rất nhiều ngành mà khi cái ngành này đã ảnh hưởng nó sẽ ảnh hưởng sang cái ngành khác, rồi luôn cả bên phía bên mình là cái truyền thông giải trí đi nữa, sản xuất show làm sao mà sản xuất. Đối với các bạn vừa rồi đã chứng kiến một show diễn cuộc đời lần đầu tiên trong lịch sử cuộc đời làm nghề của mình là diễn ra không có khán giả, không có một khán giả nào. Và cũng rất là may mắn là tất cả khán giả đều yêu thương các cái nhân vật của show diễn cuộc đời, giống như chị Bích Diễm, như anh Thanh Điền và bạn Nhất Sinh, là bà con gửi tiền về ủng hộ cho cái chương trình diễn ra online rất nhiều. Và mình cũng tin chắc rằng trong thời gian sắp tới là các cái chương trình, một số chương trình của mình giống như show diễn cuộc đời sắp tới vẫn phải sản xuất, và chắc chắn là tiếp tục lại không có khán giả. Mà như quý vị các bạn cũng hiểu rồi đó, là một chương trình nghệ thuật, ca sĩ hát hay, con lân múa hay là nhờ tiếng pháo, ca sĩ hát hay là nhờ người vỗ tay. Đấy, thế nhưng mà các nhân vật của chúng tôi sẽ không có một tiếng vỗ tay nào thực sự, bởi vì sân khấu đâu có khán giả. Giờ là vỗ tay kỹ xảo.
Mà cái câu chuyện ở đây thì anh đang cũng nghĩ rằng là cái này mình cũng nói một số bạn ở công ty, các bạn ngắn quá rồi. Anh ơi bây giờ sao anh ơi, buồn quá lo quá anh ơi, buồn quá lo quá. Mình cũng nói với các bạn, có gì đâu buồn. Nói chung chuyện gì nó đến nó phải đến. Và buồn để làm cái gì? Bây giờ cái vấn đề quan trọng nhất không phải là ngồi đó mà gặm nhấm nỗi buồn. Vấn đề quan trọng nhất là đầu tiên chúng ta phải nghĩ những cái giải pháp. Nghĩ cái giải pháp để làm sao mà trong cái mùa này, trong cái cơn khủng hoảng này chúng ta vượt qua nó. Chúng ta đầu tiên là phải sinh tồn, đầu tiên là phải tồn tại trước. Rồi sau đó nữa tồn tại và tìm kiếm thêm, làm sao tìm kiếm trong những cái nguy cơ này nó có những cái cơ hội, trong những cái mối nguy này nó có những cái cơ hội nào để cho chúng ta. Chứ còn bây giờ mà giờ cứ ngồi ôm đầu ủ dột, thật sự là mình cả đêm qua mình cũng ngủ chập chờn luôn, mình không biết là ngày mai sẽ như thế nào. Chương trình ngày hôm nay là vậy đó, tự nhiên mất một lúc là mấy 4-5 bạn khách rồi thì không nói thôi. Thì trưa ngày hôm nay vào lúc 11 giờ và lúc 12 giờ thì Coleman sẽ đúng theo quy định của nhà nước là đúng ngày 12 giờ. Đó, thì mình sẽ block toàn bộ cái Coleman Kitchen lại. Đó, nhất là để làm vệ sinh, thứ hai nữa là để chuẩn bị là xịt khử khuẩn. Đó, toàn bộ. Và cũng rất là may mắn là trong cái quy định vừa rồi thì mình cũng thấy là bà con cô bác có nói, chính quyền cũng có nói là cấm các cái nơi mà bar, vũ trường, rồi ăn nhậu thôi, nhưng mà không có thấy nói cấm quán cà phê. Đương nhiên là cái quán cà phê thì chúng ta phải giới hạn. Đó, thì mình cũng đã có xin ý kiến ở chính quyền địa phương thì nói là anh vẫn có thể bán cà phê, vẫn có thể bán cà phê, vẫn có thể bán ăn sáng, ăn trưa, nhưng mà tuyệt đối là không có bán đồ nhậu, là tuyệt đối là không được bán bia. Đó, tụ tập ăn nhậu thì nó rất là nguy hiểm. Và còn người đến đây ngủ một ly cà phê buổi sáng. Đó, và giữ khoảng cách. Thì quý vị các bạn cũng thấy được cái không gian của Coleman ở đây là khoảng cách nó vốn nó đã rất là thông thoáng rồi. Đó, cho nên là mình cũng sẽ cố là cho nó thông thoáng hơn nữa để đảm bảo được cái yêu cầu làm sao mà giới hạn để chúng ta vẫn có thể có một nơi ngồi thư giãn thông thả, sáng làm ly cà phê, ăn tô hủ tiếu. Đó, mấy ngày Tết để cho trông chờ cho mấy ngày Tết nó trôi qua và trong chờ dịch bệnh nó trôi qua. Tới thì như quý vị các bạn cũng biết rồi, lực lượng của Coleman rất là đông, hơn 700-800 anh em. Thì mọi người cũng hiểu rồi, trong 700-800 anh em mà bây giờ Tết vào một cái mà dịch nó vẫn kéo dài như thế này là lại tiếp tục trở lại tình trạng như cũ. Nếu như cái năm vừa rồi mình vượt qua được là mình không có cắt giảm một cái lương bổng gì của anh em, thì năm nay mình cũng chưa biết như thế nào, và không cắt giảm một nhân sự nào của công ty mình. 700-800 anh em vẫn còn nguyên vẹn. Nên chính vì vậy là cái điều làm cho mình lo ngại nhất là liệu như năm nay mình có giữ được cái điều đó hay không. Điều này mình không chắc chắn. Nhưng mà với Coleman thì Coleman cũng xin chia sẻ với các bạn một chút năng lượng tích cực. Đó là với mình, thay vì ngồi buồn, ngồi ủ dột rồi bắt đầu hoang mang, thì chúng ta hãy ngồi suy nghĩ cách ngồi tĩnh tâm lại, chậm lại một chút xíu để ngồi suy nghĩ. Bây giờ sắp tới chúng ta sẽ phải đối phó với cái gì và phải lường trước. Nếu như câu chuyện này nó kéo dài nữa, 1 năm, 2 năm, 3 năm, thì chúng ta sẽ phải tồn tại như thế nào, và vẫn phải tồn tại và vẫn phải phát triển như thế nào. Một ngày cuối năm không hề yên tĩnh, nhưng mà mình vẫn có một niềm tin rằng trong tất cả mọi chuyện, cái gì cũng vậy, khi nó đi xuống tới đáy thì nó lại sẽ đi lên một cách rất là huy hoàng và hứng khởi. Và mình cũng tin rằng năm 2021 có lẽ sẽ là một năm cực kỳ khó khăn với tất cả chúng ta nữa, cả thế giới luôn, và trong đó có Việt Nam chúng ta. Nhưng mà rõ ràng trong năm 2020 là đất nước Việt Nam của chúng ta, chính phủ Việt Nam của chúng ta đã làm được một cái kỳ tích mà như tất cả quý vị các bạn, cả thế giới cũng phải nhìn vào, và họ không tin rằng là một cái đất nước như Việt Nam không phải là một đất nước giàu nằm trong top những cái nước giàu nhất thế giới, nhưng mà vẫn kiểm soát dịch một cách đáng ngưỡng mộ. Và mình cũng tin rằng với nỗ lực của toàn dân, với nỗ lực của toàn dân tộc, toàn dân
toàn dân tộc chúng ta thì mình Coleman tin chắc rằng chúng ta sẽ tiếp tục vượt qua được năm 2021 và sẽ sớm kiểm soát được dịch bệnh. Cuối cùng thì trước thềm năm mới, Coleman xin được gửi lời cảm ơn một lần nữa đến tất cả quý khán giả gần xa đã yêu thương, ủng hộ Coleman, ủng hộ Điền Quân, ủng hộ những cái sản phẩm của Coleman, từ nước tương, nước mắm và bây giờ là cả luôn cái chuỗi F&B của Coleman, đó là Coleman Kitchen, Coleman Coffee and Choco. Và cũng xin trân trọng thông báo với quý khán giả là Coleman Kitchen và Coleman Coffee and Choco cũng như chuỗi Food Mart của Coleman sẽ mở cửa xuyên Tết bắt đầu từ ngày mùng 1. Mình không nghỉ Tết luôn. Tuy nhiên là chúng tôi chỉ bán cà phê, phục vụ cà phê chứ không phục vụ bia và không phục vụ nhậu. Và quý vị các bạn thông cảm và ủng hộ dùm. Chúng ta vẫn cần một không gian để hàn huyên đầu năm, để chia sẻ với nhau những câu chuyện đầu năm, nhưng mà phải làm sao đảm bảo được an toàn, trật tự và giữ gìn sức khỏe cho tất cả mọi người để cùng nhau vượt qua đại dịch này. Xin chúc tất cả quý vị và các bạn có thêm niềm tin, có thêm động lực, có thêm năng lượng tích cực để cùng nhau chúng ta vượt qua tất cả, vượt qua mọi khó khăn và cùng nhau trong nguy có cơ, làm sao tìm kiếm được trong hiểm nguy những cơ hội để cùng nhau vượt qua và phát triển. Thật là thật khó mà để nói những cái gì, nói trước điều gì. Đương nhiên là tất cả những cái thứ, mọi thứ nó vẫn còn ở phía trước, rất còn nhiều biến động, biến cố ở phía trước. Nhưng mà mình tin rằng là nếu chúng ta sống tích cực, có năng lượng tích cực, chúng ta nghĩ tới cái điều tích cực và luôn luôn tìm kiếm giải pháp hơn là thụ động, thì Coleman tin rằng là tất cả quý vị và các bạn cũng như Coleman vậy, chúng ta sẽ cùng nhau tồn tại và tiếp tục phát triển. Đến đây thì Coleman xin chào tạm biệt và cũng một lần nữa xin nhắc lại và mong quý bà con cô bác thông cảm dùm là nếu quý bà con cô bác có đến Coleman Kitchen 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7 thì quý vị các bạn vui lòng là không order bia trong cái thời gian mà chúng ta còn đang có cái lệnh là giãn cách xã hội đó. Mình thấy là chính quyền cũng đã rất là thông hiểu cho cái Tết, cho cái việc đón Tết của bà con chúng ta, cho nên là cũng còn du di, tức là vẫn để cho vẫn đó, cấm quán nhậu thôi chứ chưa có cấm là quán ăn, cũng chưa có hạn chế quán ăn, cũng chưa có hạn chế quán cà phê đó. Nhưng mà nói gì thì nói, bản thân chúng ta là một công dân của đất nước Việt Nam thì mình nghĩ rằng chúng ta phải hết sức ý thức. Phía trước cửa hàng của mình đều có chuẩn bị sẵn, trên quầy cũng chuẩn bị sẵn các cái chai gel khử trùng của Coleman đàng hoàng, chính hiệu. Rồi tất cả nhân viên mình đều buộc phải đeo khẩu trang. Và nếu như quý vị và các bạn mà bước vào trong cái quán mình mà thấy các bạn đó hơi hở, quý vị và các bạn cứ thẳng thắn nhắc nhở dùm. Coleman rất là cảm ơn, xin chân thành cảm ơn tất cả quý khách và hẹn gặp lại quý khách. Hẹn gặp lại quý khách và trong những cái ngày mà Tết thôi, nói gì nói, tất cả chúng ta vẫn phải cùng nhau chào đón một cái Tết Nguyên Đán và mong chờ mọi điều tốt lành trong năm 2021, trong năm Tân Sửu này. Xin chào tất cả quý vị và bạn. Dạ, còn quên một thông tin nữa, dạ kính thưa quý vị các bạn. Và để đảm bảo để có thể phục vụ bà con được xuyên suốt trong dịp Tết thì tất cả các hệ thống cửa hàng của Coleman rất là vui và rất là mong chờ được phục vụ quý khách hàng online. Có nghĩa là quý vị và các bạn có thể ngồi tại nhà và đặt hàng ở tại Coleman Kitchen. Số điện thoại hotline là 08 222 888 39, 08 222 888 39. Đó là số điện thoại của Coleman Kitchen. Quý vị và các bạn có thể đặt bàn trước để ngồi uống cà phê. Và quý vị và các bạn cũng có thể lên cái trang của Coleman Food để quý vị và các bạn xem thực đơn, đặt thực đơn và sẽ có người giao hàng đến tận nơi. Cơm, nước, tất cả mọi thứ, cơm miền Tây vân vân. Nếu quý vị và các bạn ngán muốn ăn hủ tiếu sáng thì cứ vui lòng đặt hàng tại đây. Hoặc quý vị và các bạn ở nhà thiếu nước tương, nước mắm, gia vị hoặc các cái món, những cái thứ cần thiết ở nhà bếp của mình để mình tiếp khách trong ngày Tết, hãy vui lòng gọi cho chúng tôi 1800 234539, 1800 234539. Đã có hai cái số hotline đó, quý bà con đặt thì đội ngũ của Coleman Food luôn sẵn sàng trên mọi nẻo đường để phục vụ quý vị các bạn đó, đặc biệt là trong nội thành thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị các bạn nhớ ha, có hai số điện thoại hotline 08
222 888 39. Đó là số điện thoại của Coleman Kitchen. Số điện thoại thứ hai đó là số điện thoại của Coleman Food Mart, 1800 2345 39. Dạ. Và quý vị các bạn, ngoài ra quý vị các bạn còn có thể đặt hàng, yêu cầu đặt hàng, giao hàng online trên cái fanpage Coleman Food hoặc Coleman Kitchen. Quý vị các bạn nhớ ha, đặt online có thể inbox fanpage Coleman Food hoặc Coleman Kitchen, và hoặc hai số điện thoại hotline một lần nữa 08 222 888 39, 1800 2345 39. Dạ, đến đây thì xin chào tạm biệt thật sự, và một lần nữa cảm ơn quý vị các bạn. Chúc quý vị các bạn có một năm mới thật sự dồi dào sức khỏe, an khang thịnh vượng và tràn đầy năng lượng tích cực. Cùng với nhau, năng lượng tích cực chúng ta sẽ đè bẹp tất cả mọi dịch bệnh, đè bẹp tất cả mọi khó khăn, và mọi thứ sẽ qua đi. Sau cơn mưa trời lại sáng.